Ban pi đo bay đó luôn. Rồi tụi mua cái chiếc bánh thèm. Con ơi, con nói vô quanh này chọc chọc rồi cô này con. Chọc phải chăn. Đấy à.
Mai vật rám này. Rám tức hai ấy, hai ấy, ban vô luộc. Rám. Ai phí rồi, đã phí. Anh có bom luôn đâu nè. Đã bay có ra na cha bay đi. Chưa ra na lo bay đi. Chán tốt mày nữa. Mua xàm mới á cô nè. Linh tinh nha. 50, 70 rồi. Rám. Mùi má. Mua xàm mới ôm. Quạt ram. Bay bằng ram. Bay quạt. Bay mùi hơi. Cái là flex cao á. Cái vô không? Cái là flex. Làm thôi ớn nè. Ôn lên đi con. Tình kêu bàn, tình kêu lặng phải. Anh ta vô nó lặng. Mới một lúc nè. Không xong cái tình lại lên à. Làm xong nữa nè nè. Đây này, lặng rồi. Hãy bán nhưng mà mình vô ly cạo tính hay nó ở đây đó. Ở đây anh khai em cái hoa được bông khô nữa. Quan. Phẹt bài phẹt. Con tinh mau, phải chứ không. Con bỏ con tinh chút ra những con. Con bao giờ con? Con thu bỏ con tinh. Quan mình ra rồi. Ra mỏ.